Từ phía trời xa nay trở về nơi xóm nghèo qua lối mòn thăm mái trường. Cấp trở bao năm tim rộn ràng, trường xưa nay đã rêu phong nghe buồn xót xa. Bước chân ai tìm ngập ngừng bên hiên, dáng hình thân quen ghé về thăm trường xưa, thầy cũ vẫn còn đây. Thầy ơi, con là đứa học trò ngày xưa dưới mái trường làng năm cũ. Từ đó ra đi bao năm dài cách trở nay về đây tìm lại kỷ niệm thân yêu từ thuở xa nào. Ôi người thầy năm xưa nay mái tóc đã bạc màu. Thầy còn nhớ con không? Cái thằng học trò lý lắc thường hay chọc phá trong trường ấy, nổi tiếng nhất ngày xưa đó thầy. Thầy thấy quen quen nhưng không thể nào nhớ rõ được. Học trò ngày ấy đã bao đứa đi xa. Con ngồi ở cuối bàn năm học lớp 3 đó thầy. Thầy thường rầy la, thằng Hùng hay cười giỡn. Nhân kỷ niệm ngày 20 tháng 11, ngày Nhà giáo Việt Nam, nghệ sĩ Lâm Phương Vĩnh Cô kính gửi tặng cả nhà thân yêu. Đâu từ từ để thầy nhớ mường tượng ra coi. Đúng rồi, thằng Hùng. Cái thằng Hùng ngày xưa thường hay ca dẫm cổ phải không? Con gái trong trường á thường gọi con là nghệ sĩ. Dù tuổi đời của con mới lên 9 lên 10. Dạ đúng rồi thầy. Con cảm ơn thầy đã nhớ lại đứa học trò. Thầy nhớ hết á. Các con từng nụ cười ánh mắt nè, bầm đục ngón tay đâu đã mười mấy năm qua hơn á. Con sẽ biết thầy năm vừa lên tuổi 10, giờ đã là chàng trai đỉnh đạt khôi ngô rồi đó đã. Đất khách quê người qua những mùa đông giá buốt, chắc con nhớ nhiều thầy bạn với trường xưa. Con về đây trường xưa rêu phủ tháng năm dài mịt mờ trôi qua cách xa bao ngày. Về quê hương chứa chan ân tình, con về đây đường quen lối nhỏ đã từ lâu. Lòng nôn nao bước về thăm bao kỷ niệm buồn trong nỗi nhớ ngày thơ. Thầy còn nhớ rõ từng đứa học trò thân yêu rời xa ngôi trường cũ. Ánh mắt ngây thơ như đượm một nỗi buồn ly sứ. Lòng của thầy đây cũng nghe đổi đón mối thâm tình. Ngày con ra đi
thầy đã dặn bảo ân cần. Dù sống ở nơi nào cũng phải nhớ thương quê mẹ, tiếng hát câu hò đầm thắm thơ nằm nôi. Giờ đây con đã trưởng thành nơi xứ lạ, mở rộng tâm hồn cùng thế giới văn minh. Trong trái tim con còn một thứ tình cao cả, tình quê hương, tình sông núi nồng nàn. Thầy, thầy ơi, dù những năm học đầu tiên thời còn bé bồng, lời thầy dạy dỗ còn văng vẳng ở bên tai. Cây có cội, nước có nguồn, con phải nhớ bài học thuộc lòng là lịch sử non sông trong trái tim. Có những mối tình yêu thương tình mẹ và tình quê hương khắc đậm từ buổi ban đầu, bao rung cảm dạt dào nơi phía trời. Những mùa thu lá rơi, con đứng trong biển cách ngăn trùng khơi, lòng bồi hồi chìm sâu trong giấc mơ, gợi nhớ gợi thương về tận mái trường xưa. Mái trường cũ đã già theo ngày tháng cũ, và phong sương nhuộm trắng mái tóc thầy. Trường xưa cảnh cũ còn đây, ngày mai con lại xa thầy xa quê. Tiễn đưa từng đứa học trò ra đi tương xứ, bao giờ gặp nhau.